Con vừa dậy à? Ôi, sao mặt con chưa tỉnh ngủ thế này? Ừ. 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 Giao hả? Cái chỗ mày làm gì? À, mày quét làm con tỉnh giấc á hả? Ôi, ngủ muộn rồi con nha. Ngủ thế thôi, chị Dung đi học rồi kìa. Chị Dung đi học con còn chưa dậy nữa nha. Dậy được rồi, dậy ăn sáng thôi. Dậy thay đồ rồi ăn sáng nha. Nha. Rồi đứng chờ mẹ tí, mày dọn cái nhà cho con xong rồi mẹ đang đi xin cho con ăn sáng nha. Nha. Ở nhà ngồi chờ mẹ một tí, đứng đây bụi lắm nha. Vô nhà chờ mẹ một tí nha. Nằm đó hả con? Ừ. Xong rồi. Đi đuổi đấy với mẹ không? Đây, đây. Ôi, ôi, đi thôi. Đấy. Con vào lấy cái bánh răng đi. Đây mẹ ăn răng cho con nha. Nhà lấy cái bánh răng đi con. Đi con. Còn không lấy cái bánh răng đi, ăn răng cho. Nào, nhanh lên, muộn rồi. Lấy cái bánh răng đi con. Đây mẹ nè. Đấy, sạch sẽ nha. Đó. Nào, cho mẹ xíu nè. Còn trên đây, để đăng cho. Ngồi xuống. Rồi. Đây này, đây này. Nào. Đúng rồi. Hai miệng ra. Đây, xong rồi. Con đánh con thuốc miệng nè. Được chưa? Thêm nữa cái sạch nè. Đúng rồi. Nào, rửa mặt. Nào, cái mặt nè. Nào, im nào. Thế nào cũng lúc lắc thế. Ừ. Rồi, đi vô. Thay tả. Rồi ăn sáng nào. Đi thôi con. Đi. Rồi. Áo đẹp của ai đây? Ừ. Áo đẹp của ai đây? Cái miệng. Nào, không có cắn cổ áo nào. Rồi. Xinh đẹp rồi đấy. Đi vứt cái tã bẩn cho mẹ nào. Rồi xuống bếp nha. Nào. Không cho vào miệng nha. Cầm tay thôi. Rồi xuống bếp với mẹ nha. Mẹ xuống bếp chuẩn bị đồ ăn sáng cho con. Bỏ thằng rác đi con. Em chứ con. Rồi đi lên ăn sáng với mẹ nào. Ôi trời ơi. Đây.
Đây rồi, trời ơi con kìa. Đi nào. Đi ơi. Không ngồi đây con. Ngồi xuống ghế con đi. Ngồi xuống. Đây, cái cây của con này. Nước cam này. Uống nước cam trước á hả? Từ từ uống sau con nha. Ăn trái cây trước đi con. Ăn quá. Rồi. Nghe không? Ngon con. Nhìn thấy cái nào. Rồi. Đây bé cho con nha. Đây bé cho. Ngon không? Rồi. Thấy chưa? Rồi chân chân con này. Ăn chậm thôi nha, không nhồi vào túi nha. Để cho hết vào túi đó. Uống nước cam không? Nước cam nha. Đấy, cầm hai tay nè. Còn đổ đấy nha. No rồi hả con? Con uống đi. Uống nữa không? Này, con uống nữa không Ly? Không uống hả? Rồi mày về nha. Rồi ngồi đang ăn nhé, mày vô mày lấy cho con lau tay nha. Ăn chưa? Ăn thơm chưa? Tay mẹ nè. Tay mẹ nè. Nhá, con đi chơi đi. Nhìn đường nha con. Bước rác cho mẹ. Rồi con đi chơi đi.